Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi sử dụng pháp thuật thu lấy bản chép tay trong tủ gỗ, Hàn Lập đã khiến hai người trước mắt vô cùng kinh ngạc. Trong khi Hàn Thụy còn chưa hết thất kinh thì Lệ Phong đã liền không người cung kính nói: "Xin hỏi, các hạ có phải là người tu tiên như người ta thường nói hay không? Nếu điều này là đúng thì với thân phận tu tiên giả, các hạ hẳn là không nên động chạm tới bọn phàm phu tục tử này. Chẳng hay tiền bối có thể chứng minh thân phận của mình được không? Dù sao việc này có quan hệ trọng đại, ta và Hàn hiền đệ cũng không thể dễ dàng tin người chỉ qua lời nói được." Nghe vậy, Hàn Lập mỉm cười đáp: "Không ngờ nhà ngươi cũng biết đến tu tiên giả, thật không dễ, xem ra từ bản chép tay này, ngươi thật sự là hậu nhân của Lệ Phi Vũ. Không thể nghĩ tới con gái của Lệ Phi Vũ lại kết thông gia với Hàn gia chúng ta. Lúc trước, ta cũng không nghĩ đến việc này, ngươi có muốn tìm tín vật à? Cái này thật khó quá." Khi ấy, ta quyết chí cầu đạo tu tiên, vội vàng rời nhà đi, không mang theo bất kỳ tín vật nào. Hơn nữa năm đó, đối với Lệ huynh cũng không từ mà biệt, chỉ lưu lại duy nhất một tờ giấy cùng vài bình đan dược mà thôi. Nghe đến đây, Lệ Phong giật mình nói: "Đan dược? Chẳng lẽ mấy cái bình đan dược để trên bàn thờ của Lệ gia chúng ta chính là do tiền bối lưu lại sao?" Hàn Lập thở dài một hơi rồi lên tiếng: "Năm đó, tổ tiên của nhà ngươi dù võ công đại thành nhưng lại không tiếc sử dụng trừ tủy hoàn, cho dù ta có lưu lại mấy bình đan dược cũng không thể kéo dài mạng sống của hắn được." Đứng một bên quan sát, lúc này Hàn Thụy mới chủ động nói: "Nếu các hạ thật sự là tứ thúc tổ của tại hạ, vậy tại hạ có một biện pháp có thể kiểm tra ngay lập tức để biết được thật giả. Bên trong Hàn gia còn giữ một vài món đồ mà các vị tổ tiên đã sử dụng. Nếu tiền bối có thể nhận ra một trong những vật này, vạn bối liền tin tưởng lời tiền bối là đúng. Vật cũ, vậy đem đến đây đi. Năm đó ta rời nhà rất sớm, thật sự cũng không biết được vài món. Xin tiền bối cứ yên tâm, những đồ vật này đều là của tổ tiên sử dụng khi còn nghèo khó, đã được giữ như vậy từ lâu để tưởng nhớ. Ta đi lấy mấy thứ đó cho tiền bối xem." Không lâu sau, một cái mâm phủ vải đỏ đã được đặt trước mặt Hàn Lập. Mở tấm vải ra, ánh mắt hắn bỗng lộ ra vẻ bất ngờ. Nhìn những món đồ trước mắt, Hàn Lập thản nhiên nói: "Ta có thể nhận biết hơn một nửa số đồ vật cũ này, chỉ có 2-3 cái lúc ta rời đi mới có, cho nên không biết là đồ vật của ai thôi. Cái cung tên nhỏ và mũi tên này là của nhị ca Hàn chú, hắn thích nhất là chơi đùa với nó. Còn lại cái cài tóc bằng gỗ này là của gia mẫu, người thích nó nhất. Còn cái túi nhỏ này là..." Hàn Lập mỗi khi cầm lấy một vật nhỏ lên lại thầm thì vài câu, y như đang xem những đồ vật rất quen thuộc. Vì thế, không chờ Hàn Lập nói xong, Hàn Thị đã vội kéo Lệ Phong quỳ xuống, dùng đại lễ tham bái. "Bất hiếu tử tôn bái kiến tứ thúc tổ, lúc trước có chút hiểu lầm, mong thúc tổ ngàn vạn lần tha tội." Hàn Lập thấy hai người nhận biết mình, trong lòng cảm thái không nói lên lời, chỉ đứng im lặng một chỗ. Một lúc sau, hắn mới mở miệng nói: "Năm đó ta rời quê hương một lòng cầu đạo, thật không nghĩ Hàn gia lại có thể trở thành một đại gia tộc như ngày hôm nay. Ta mặc dù là thúc tổ nhưng cũng đã nhiều năm không về, hai người các ngươi đứng lên đi." Nghe vậy, Hàn Thụy vội lên tiếng nói: "Con đây mới là con cháu bất hiếu, không biết thúc tổ vẫn còn tại thế, nếu không đã phái người đón về để tận hiếu." Hàn Lập khoát tay chặn lại, lạnh nhạt nói: "Tận hiếu? Việc này không cần, lần này ta đến là để nhìn xem một chút rồi lại ra đi, không ở lại lâu. Thật là đáng tiếc, người của Hàn gia tuy nhiều nhưng lại không ai có được linh căn. Đối với ta mà nói, thật sự không có cơ duyên. Nếu không, ta sẽ mang đi 1-2 người trong gia tộc theo ta tu luyện. Ta đã là người cầu tiên tu đạo, cho nên những việc ở trần tục này không nên dính dáng tới nữa thì mới tốt." Nói rồi, Hàn Lập chuyển ánh mắt qua phía Lệ Phong rồi vỗ tay vào túi trữ vật. Sau đó, hắn trầm ngâm nói: "Năm đó ta cùng với Lệ Phi Vũ xưng huynh gọi đệ, thật là thân thiết, ngươi gọi ta là thúc tổ xem ra đúng. Mới vừa rồi, nhìn thấy ngươi tận tâm che chở cho hậu nhân của ta, xem ra mấy năm gần đây, Lệ gia các ngươi đối với Hàn gia chúng ta chiếu cố cũng nhiều. Ta thân là thúc tổ của Hàn gia, cũng không bạc đãi nhà ngươi. Đây có một ít đan dược rất có ích đối với người luyện võ các ngươi, nó giúp cho các đệ tử Lệ gia không cần phải khổ công tu luyện mà vẫn có thể đề cao được thực lực." Lệ Phong không khách khí mà nhận lấy mấy chiếc bình nhỏ rồi cảm ơn Hàn Lập rối rít. Hàn Thụy thấy bạn mình được như vậy, liền vui mừng cao hứng lên, đưa mắt nhìn về phía Hàn Lập, có ý chờ đợi. Hàn Lập thấy vậy không khỏi bật cười, hắn đưa tay tới túi linh thú nhẹ nhàng vỗ một cái. Trong nháy mắt, hơn 1000 con tam sắc phệ kim trùng từ trong túi cuồng mãnh bay ra, khiến Hàn Thụy và Lệ Phong kinh hãi không thôi. Khi Hàn Lập khẽ phất tay, hơn 1000 con phệ kim trùng đột nhiên tụ lại, rồi trong nháy mắt hóa thành một cây bảo kiếm. Hắn đưa cho Hàn Thụy rồi dặn dò: "Kiếm này là do ta luyện hóa linh trùng mà thành, nó có khả năng tự hành sát địch, ta đặt nó ở tông đường. Nếu như có một ngày Hàn gia thực sự có tai họa diệt môn thì đem tất cả tộc nhân trốn hết vào tông đường này, chỉ bằng vào kiếm này có thể tạm lánh nạn qua được một kiếp. Cho nên các ngươi phải ngàn vạn lần cẩn trọng khi sử dụng nó. Còn đây là một miếng ngọc bội có chứa tinh khí của ta, chỉ những ai đeo ngọc bội này thì mới có thể rút kiếm ra khỏi vỏ, nếu không thì không có ai trong phàm nhân có thể rút kiếm này ra khỏi vỏ được. Sau này, khối ngọc bội này giao cho lịch đại Hàn gia trưởng quản nó truyền đời xuống. Tuy nhiên, phệ kim kiếm này chỉ có thể sử dụng được 3 lần, mỗi lần sử dụng thì linh khí sẽ ít đi một chút.
Cho nên, sau khi sử dụng 3 lần thì vỏ kiếm này sẽ tan biến đi, linh kiếm sẽ hóa thành linh trùng bay đi mất. Cuối cùng, Hàn Lập tặng thêm cho Hàn Thụy và Lệ Phong mỗi người một bình đan dược trường thọ, giúp kéo dài tuổi thọ lên tới hơn 100 tuổi. Trước khi rời đi, Hàn Lập yêu cầu được xem những bức họa tổ tiên. Sau khi xem xong, hắn liền hóa thân thành một đạo cầu vồng bay đi. Đến đây thì cũng hết tập 164 Phàm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!